Triệu Lệ Dĩnh mong muốn một cuộc sống trọn đời bên Phùng Thiệu Phong, trong khi Thiệu Phong lại coi tình yêu như một trò chơi. Sự thật đằng sau vụ ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không thể chỉ gói gọn trong câu nói xa nhau quá nhiều. Nhìn lại 3 năm hôn nhân của họ, rõ ràng đây là một cuộc hôn nhân không hòa hợp ngay từ đầu. Triệu Lệ Dĩnh đã rũ bỏ sự sắc sảo của mình, bước vào hôn nhân với ý định chân thành muốn dành cả đời bên anh, trong khi Phùng Thiệu Phong lại giữ thái độ thờ ơ, coi hôn nhân chỉ là một trải nghiệm khác. Trái tim họ không bao giờ đồng điệu, cuối cùng dẫn đến sự chia ly. Vào tháng 10 năm 2018, thông báo chính thức về giấy chứng nhận kết hôn của Triệu Lệ Dĩnh đã khiến máy chủ Weibo bị sập. Vào thời điểm đó, cô đang ở đỉnh cao sự nghiệp với những bộ phim truyền hình như Hành trình của Hoa và Công chúa Điệp, khẳng định vị thế của cô là một nữ diễn viên hàng đầu. Tuy nhiên, cô lại tự nguyện giảm tốc độ để kết hôn, thậm chí còn ngượng ngùng dùng câu nói, bạn có thể làm được điều đó không? Khi được hỏi về việc mang thai, cô ấy là một cô gái xuất thân từ nông thôn với khát vọng sâu sắc về một gia đình ổn định. Kết hôn với Phùng Thiệu Phong là một cam kết sẽ sống trọn đời bên nhau. Ngay cả khi đối mặt với yêu cầu của gia đình Phong về việc cô đổi họ để lấy may mắn và rút lui khỏi ngành giải trí để làm vợ và làm mẹ, ban đầu cô đã nhượng bộ. Cô thậm chí còn trở lại làm việc chỉ 28 ngày sau khi sinh con. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong, từ đầu đến cuối, dường như thờ ơ. Trước khi kết hôn, anh ta đã bị gắn mác là người có bản chất tai tiếng. Lịch sử tình ái phong phú của anh ta khiến anh ta chưa bao giờ thực sự nghĩ đến việc ổn định cuộc sống. Ngay cả sau khi kết hôn, anh ta xuất hiện trên một chương trình truyền hình với vẻ mặt bối rối, hỏi, tại sao cô ấy lại cưới tôi? Sự do dự đã cho thấy sự thiếu hiểu biết và chấp nhận cuộc hôn nhân của anh ta. Anh ta chưa từng nghĩ đến việc thấu hiểu mong muốn ổn định của Chao Lia-ying, nhưng anh ta cũng không thể thay đổi suy nghĩ về việc duy trì mối quan hệ. Anh ta thường xuyên trải qua những xáo trộn về mặt cảm xúc, thậm chí bật khóc. Trạng thái tâm lý này khó có thể là của một người muốn sống trọn đời bên nhau. Đối với anh ta, hôn nhân chỉ đơn thuần là một trò chơi mới lạ, điều mà giờ đây anh ta đã chán ngấy và chỉ còn lại sự bối rối. Cuộc hôn nhân lệch lạc này ẩn chứa vô số chi tiết đau lòng. Triệu Lệ Dĩnh, dù vẫn còn vết sẹo mổ đẻ, đã nghiến răng chịu đựng và tham gia huấn luyện phục hồi chức năng, hy vọng sớm cân bằng giữa gia đình và công việc để tạo dựng một tương lai tốt đẹp hơn cho gia đình. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong thậm chí còn phải sắp xếp thời gian tham dự các buổi họp phụ huynh của con mình theo cách khác. Khi Triệu Lệ Dĩnh chụp ảnh cùng con gái mới sinh, Phùng Thiệu Phong vẫn kiên định, không hề có ý định kiềm chế cơn giận hay cố gắng cải thiện cuộc hôn nhân của họ. Ngay cả những chi tiết về việc ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã đến cuối cùng với ý định chân thành muốn dành cả đời bên Phùng Thiệu Phong. Vì vậy dù lòng lạnh lùng, cô vẫn chọn cách chia tay một cách êm đẹp, không hề nói xấu hay đóng vai nạn nhân. Cô bình tĩnh xử lý mọi việc, ra đi cùng con trai. Cô thậm chí còn gửi một chiếc vòng ngọc bích cho mẹ của Phùng Thiệu Phong nhân dịp sinh nhật lần thứ 60 của bà, thể hiện sự chu đáo đáng kể. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong nhanh chóng trở lại cuộc sống thường nhật sau ly hôn, vây quanh là những người tình mới, thậm chí một số người còn giống Chao Lia-ying. Anh ta dường như đang sống một cuộc sống vô tư, như thể cuộc hôn nhân chỉ là một giai đoạn ngắn ngủi không đáng kể. Điều đáng buồn hơn nữa là trước khi ly hôn, gia đình họ Phong đã chuyển 1,8 tỷ nhân dân tệ tài sản ra nước ngoài, không để lại gì. Những gì cô ấy đã dốc hết tâm huyết, cả cuộc đời bên nhau, lại bị đối phương coi như một trò chơi mà cô ấy có thể dễ dàng bỏ đi. Việc ra cách nhau quá lâu được nhắc đến khi thông báo ly hôn chính thức chỉ là cái cớ để cả hai bên giữ thể diện. Câu chuyện thực sự đằng sau cuộc ly hôn là một người phụ nữ muốn có một cuộc sống ổn định bên nhau, coi hôn nhân là mục tiêu tối thượng. Cô ấy sẵn sàng thỏa hiệp, hy sinh và kiên trì vì tình yêu, nhưng Phùng Thiệu Phong chưa bao giờ sẵn sàng bước vào hôn nhân. Anh ta muốn được quan tâm và chịu đựng, nhưng không muốn gánh vác trách nhiệm của hôn nhân. Ngay cả khi không có sự bất lực khi phải xa cách nhau trong thời gian dài, những người như vậy cuối cùng cũng không thể ở bên nhau. Mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thược Phong từng gây xôn xao dư luận. Ban đầu, nhiều người hoài nghi về sự kết hợp của họ, tin rằng chuyện tình của họ sẽ không kéo dài. Bất ngờ thay, cả hai không chỉ có con mà còn có một mối quan hệ lâu dài và hạnh phúc, và công chúng dần quen với điều đó. Tuy nhiên, số phận luôn khó đoán, và chỉ trong nháy mắt, họ đã tuyên bố chia tay. Một tuyên bố mà Phong Thược Phong từng đưa ra dường như đã trở thành sự thật. Lời nói của anh ấy không phải là không có lý do. 4 năm sau, Triệu Lệ Dĩnh lại một lần nữa mang đến tin vui, trở thành người mà Phong Thược Phong không thể với tới. Tháng 7 này, cả đời sống tình cảm và sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đều có những bước phát triển đáng kể. Trái ngược với những lời đồn đoán, cô không hề buồn bã, thay vào đó, cô đã công bố 2 tin vui lớn trong ngành điện ảnh và truyền hình. Cô ấy đã âm thầm nhưng kiên quyết chứng minh sự trở lại mạnh mẽ của mình, khiến tất cả những người từng đánh giá thấp cô đều phải ngạc nhiên. Đặc biệt, vào ngày 26 tháng 12,
Triệu Lệ Dĩnh đã đưa ra 2 thông báo lớn chỉ trong một đêm, trực tiếp dập tắt những nghi ngờ của mọi người. Đầu tiên, cô ấy thông báo chính thức về ngày phát hành bộ phim truyền hình mới của mình, sau The City Builder sau, bất ngờ được đổi tên thành South Motown, Big Event sau. Tên gốc mang hơi hướng lịch sử, trong khi tên mới South Motown, Big Event sau lại gần gũi hơn, thêm vào đó là nét đời thường. Sự thay đổi này đã làm nhiều người hâm mộ bất ngờ và càng thêm háo hức chờ đợi nội dung phim. Bài đăng trên mạng xã hội của Triệu Lệ Dĩnh đã thu hút hơn 100.000 lượt thích chỉ trong vòng 6 giờ, chứng tỏ tầm ảnh hưởng và sức hút của cô. Hơn nữa, Triệu Lệ Dĩnh đột nhiên thông báo rằng một trong những bộ phim cổ trang của cô sẽ ra mắt vào ngày hôm sau, khiến mọi người đều bất ngờ. Hóa ra, bộ phim giả tưởng mà cô tham gia cũng bắt đầu chiến dịch quảng bá vào ngày 26 tháng 12 và cô sẽ vào vai một vị thần. Điều đáng chú ý là đạo diễn của bộ phim này cũng chính là đạo diễn mà Triệu Lệ Dĩnh từng hợp tác trong Kẻ Lang Thang, khi đó Triệu Lệ Dĩnh chưa nổi tiếng như bây giờ, và Kẻ Lang Thang chắc chắn đã mang lại cho cô sự chú ý và danh tiếng đáng kể. Sự tiến bộ và chuyển mình của Triệu Lệ Dĩnh thật đáng kinh ngạc. Giờ đây, cô không chỉ là một ngôi sao hàng đầu mà còn được đánh giá cao trong ngành nhờ kinh nghiệm diễn xuất lâu năm và kỹ năng diễn xuất vững chắc. Trong bộ phim mới này, cô không chỉ đóng góp kỹ năng diễn xuất mà còn tích cực giao tiếp với đạo diễn, chia sẻ kinh nghiệm đóng phim cổ trang, thể hiện đầy đủ tính chuyên nghiệp và niềm đam mê với nghề. Sự trưởng thành của cô không chỉ thể hiện ở kỹ năng diễn xuất được cải thiện mà còn ở cách cô giúp đỡ và hỗ trợ các ekip hậu trường đã tạo nên thành công của cô ngày hôm nay. Nhìn thấy hàng loạt thông báo chính thức gần đây của Triệu Lệ Dĩnh về những tin vui, nhiều người bắt đầu nhận ra rằng lời nói của Phùng Thiệu Phong 4 năm trước quả thật là đúng. Triệu Lệ Dĩnh giờ đây là người mà Phùng Thiệu Phong không còn với tới được nữa. Nhìn lại cuộc hôn nhân của họ, dư luận nhìn chung không đặt nhiều kỳ vọng vào mối quan hệ này, cho rằng cô vẫn bị ràng buộc bởi những vai diễn như Hành trình của Hoa, không thể thoát khỏi những giới hạn trong phong cách diễn xuất của mình. Tuy nhiên, thực tế lại khác xa, cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh từng được rất nhiều người mong chờ. Khi mối quan hệ của cô với Phùng Thiệu Phong được công khai, mọi người đều trầm trồ trước hạnh phúc của họ. Tuy nhiên, không lâu sau khi kết hôn, cặp đôi bất ngờ tuyên bố ly hôn, khiến nhiều người cảm thấy tiếc nuối và khó hiểu. Sau ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng quay trở lại công việc, tiếp tục tham gia đóng nhiều phim điện ảnh và truyền hình, đồng thời dành thời gian cho con cái, cân bằng giữa sự nghiệp và cuộc sống cá nhân. Đặc biệt trong 2 năm qua, Triệu Lệ Dĩnh đã đảm nhận một số lượng đáng kể các vai diễn điện ảnh và truyền hình, với những vai nữ chính. Kỹ năng diễn xuất và độ nổi tiếng của cô đã không ngừng tăng lên, hoàn toàn vượt qua những nghi ngờ trước đây. Trái ngược với sự trở lại nhanh chóng của Triệu Lệ Dĩnh, sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong dường như vẫn bị ảnh hưởng bởi một số tin đồn, đặc biệt là về đời sống tình cảm, nơi các scandal mới liên tục nổi lên, gây ra cho anh ta không ít rắc rối. Trong thời gian này, bạn bè cùng lớp của Triệu Lệ Dĩnh đã ôn lại những kỷ niệm thời trung học của cô trên mạng, chia sẻ một số bức ảnh cũ và hồi tưởng về thời gian trôi qua. Trong ảnh, Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ được những đường nét thanh tú và cấu trúc xương mặt tuyệt vời, đặc biệt là bức ảnh chụp nghiêng khoe sống mũi cao và những đường nét mềm mại. Thực tế, hình dáng khuôn mặt của Triệu Lệ Dĩnh từng bị nhiều người cho là không phù hợp với chuẩn mực sắc đẹp truyền thống. Tuy nhiên, bằng nghị lực và sự kiên cường của bản thân, cuối cùng cô đã đạt được vị thế nữ chính hàng đầu. Nhớ lại vai diễn của cô trong Hành trình của Hoa, bộ phim đó có thể được coi là bước đột phá trong sự nghiệp diễn xuất của cô, nhanh chóng đưa cô trở thành cái tên quen thuộc. Giờ đây, cô có một bộ phim cổ trang mới sắp ra mắt và sự kỳ vọng của người hâm mộ lại càng tăng cao. Tương lai của Triệu Lệ Dĩnh rất tươi sáng và nhờ những nỗ lực không ngừng và sự tiến bộ liên tục, cô đã hoàn toàn rũ bỏ những lo lắng trong quá khứ và đang trên con đường mình mong muốn. Ngày nay, vị thế và diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh đã hoàn toàn thay đổi nhận thức của công chúng về cô. Những người từng nghi ngờ cô giờ đây đều không nói nên lời. Cô đã chứng minh tất cả bằng tài năng của mình và cho phép chúng ta chứng kiến sự chuyển mình và trưởng thành của một nữ diễn viên. 4 năm sau ly hôn, con đường sự nghiệp của họ càng khẳng định sự không phù hợp của cuộc hôn nhân này. Triệu Lệ Dĩnh mang trong mình nỗi đau bị phản bội, dồn hết tâm sức vào sự nghiệp, từ một nữ diễn viên trẻ nổi tiếng trở thành một nghệ sĩ quyền lực với những giải thưởng như giải Phi Thiên và giải Kim Ưng. Cô thành lập một quỹ từ thiện, trở thành đại sứ toàn cầu cho mỹ phẩm Givenchy và tích lũy khối tài sản cá nhân vượt quá 4,2 tỷ nhân dân tệ. Cô trở thành chỗ dựa vững chắc cho chính mình, chứng minh bằng khả năng của bản thân rằng cuối cùng cô có thể đạt được cuộc sống mình mong muốn thông qua nỗ lực của chính mình. Trong khi đó, sự nghiệp diễn xuất của Phùng Thiệu Phong dần rơi vào bế tắc, các tác phẩm của anh nhận được phản hồi không mấy tích cực. Anh chỉ có thể duy trì sự hiện diện của mình bằng cách chia sẻ cuộc sống thường nhật với con cái, và những tiết lộ thỉnh thoảng về mối quan hệ mới chỉ khiến mọi người thở dài rằng anh vẫn không thể rũ bỏ được bản tính tinh nghịch của mình.